Rồi tiếp theo clip này mình sẽ hướng dẫn anh em vo tròn thanh. Đây 4 thanh vuông. Các cụ có câu rồi, đời cha cho đến đời con, muốn mơn được tròn thì hãy mơn cho vuông. Đây vuông trước, và bây giờ mình sẽ mơn các cái cạnh sắc của nó đi để cho nó thành hình bát giác, và mình sẽ vo tròn vào để tạo thành một cái lồng đai trụ vo tròn. Ok, anh em cùng xem nhé. Ok, sau khi mơn qua thì mình đã có một hình bát giác tương đối như này. Và bây giờ mình sẽ vo tròn nó vào. Quan trọng là tay đi mơn phải thật đều.
Và rồi mình đã có 4 thanh tròn để làm thanh đai trên cùng đai trên mặt nóc của lồng. Cái điều lưu ý của cái công đoạn này là một tay trái mình cầm vào thanh lúc mình vừa mơn mình vừa xoay, còn tay phải là mình cầm cái máy mài. Ra cái mơn hay mài thì nó là giống nhau thôi, như ở ngoài miền Bắc mình thì gọi là mài, nhưng mình thì học của các thầy ở trong Huế thì quen hay gọi là mơn. Thực ra đúng nghĩa như mình hiểu là mơn thì đúng hơn, là mơn trớn nhẹ nhàng, chứ cái này thì không thể trâu bò được. Đó. Tiếp theo thì mình chỉ anh em luôn cách mơn cho 4 mặt tang để làm mặt tang cong. Đây, đầu tiên thì mình cũng thanh nó vuông như này, và bây giờ mình sẽ mơn hai cạnh mặt ngoài cho nó vát vào, và mình sẽ mơn tròn. Qua cho nó tương đối vát vào như này. Rồi bây giờ mình sẽ thay giấy nhám loại cát mịn hơn để mình vo cho mặt tang cong vào. Đây, giấy 100 là để xả thô. Bây giờ mình sẽ thay mặt giấy cát 150 để vo cong. Đặc biệt lưu ý khi mình dán cái này vào thì mình phải cắt tròn cho nó bằng đĩa nhám để cho đĩa nó cân. Và đặc biệt lưu ý thứ hai, sau khi mình dán giấy nhám là mình phải mài cho nó bằng cái cạnh này đi. Tại vì rất nhiều trường hợp khi anh em cầm máy một thời gian dài hoặc cầm không quen thì cái cạnh này rất dễ bị trượt vào ngón tay. Và mình đây, các bạn thấy nhìn ngón tay cái móng của mình bị đây. Nhưng đây là trường hợp rất là nhẹ. Còn trường hợp nặng thì nó có thể như một cái lưỡi dao ấy, nó cắt vào thịt ngọt như không. Tại vì tốc độ máy của nó là 12.000 vòng trên 1 phút nên rất là nguy hiểm. Đấy, sau khi mình mài thì cái cạnh này nó không còn sắc nữa.
Ok, thế là xong. Mình đã có 4 mặt đang cong tạm thời như này. Xong tí nữa mình làm nguội và mình sẽ ghép 2 thanh đai ở hai bên. Rồi, xin cảm ơn anh em.